Giữa bão nghi vấn Covid-19 rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán, WHO có động thái bất ngờ, đó là gì? Bất chấp dịch bệnh, Úc vẫn chuẩn bị tập trận quân sự quy mô lớn. Tương tự Úc, dù đang bị Covid-19 tấn công và cản trở nhiều dự định, nhưng tập trận thì không. Mới đây, thủy quân lục chiến Đài Loan bắn tên lửa chống tăng trong cuộc tập trận ban đêm. Trung Đông đang ngày càng xích lại gần Trung Quốc và Nga. Điều này đã làm cho Mỹ vô cùng tức giận. Lầu Năm Góc lên tiếng đá xoáy. Có một vài quốc gia và đối tác lương lẹo muốn thử lòng xem Mỹ có thể làm gì khi dò dẫm khả năng hợp tác chặt chẽ hơn với Trung Quốc hoặc Nga, đặc biệt là trong lĩnh vực an ninh và quân sự vũ trụ. Trung Đông nói gì về lời cảnh báo sắc lạnh này? Chính biến chưa chấm dứt, bạo lực thì ngày càng tồi tệ. Indonesia nói ASEAN cần nhanh chóng bổ nhiệm đặc phái viên về Myanmar để kết thúc tình trạng này. Giữa lúc đó có thông tin cho rằng quân đội Myanmar chuyển bà Suu Kyi tới nơi quản thúc mới, đó là đâu? Các thông tin đáng chú ý khác, Sri Lanka đối mặt thảm họa môi trường lịch sử vì tàu chở hóa chất bốc cháy. Hàn Quốc nổi giận vì bản đồ Olympics của Nhật Bản. Câu được ước thấy, đòi bẻ răng kẻ nào dám xâm lược Nga. Tổng thống Nga Putin có ngay một bức chân dung làm từ 500 chiếc răng. Người dân London thảm mình trong bể bơi trong suốt lơ lửng giữa trời đầu tiên trên thế giới. Tất cả sẽ có trong FBNC Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay được phát sóng trên kênh FBNC. Thưa quý vị, sau một thời gian bị chìm vào quên lãng, vấn đề nguồn gốc của Covid-19 trong thời gian gần đây lại nóng trở lại và giữa tâm bão của nghi vấn rằng loại virus chết người này xuất phát từ Trung Quốc. Mới đây, WHO có động thái bất ngờ khi yêu cầu kiểm tra lại các mẫu từ một nghiên cứu cho thấy Covid-19 xuất hiện bên ngoài Trung Quốc vào tháng 10 năm 2019. Tiến sĩ Giovanni Annopolon, giám đốc khoa học của Viện Ung thư Milan INT cho biết, WHO hỏi chúng tôi rằng liệu chúng tôi có thể chia sẻ vật liệu sinh học và liệu chúng tôi có thể chạy lại các xét nghiệm trong một phòng thí nghiệm độc lập hay không. Về phần mình, WHO cho biết tổ chức này đang liên hệ với các nhà nghiên cứu đã xuất bản bài báo gốc. Thêm vào đó, phát ngôn viên của Tổ chức Y tế Thế giới cũng cho biết thêm rằng WHO đã thiết lập hợp tác các phòng thí nghiệm đối tác để làm thêm các xét nghiệm. Tổ chức này cũng liên hệ với tất cả các nhà nghiên cứu đã công bố hoặc cung cấp thêm thông tin về các mẫu được thu thập từ năm 2019, được báo cáo là có kết quả dương tính với COVID-19. Người phát ngôn này nói thêm rằng các nhà nghiên cứu của Ý đang có kế hoạch công bố báo cáo mới trong tương lai gần. Bất chấp cuộc điều tra của WHO về nguồn gốc COVID-19 tại Trung Quốc hồi tháng 2, hàng loạt các quốc gia vẫn kêu gọi tìm hiểu sâu thêm về vấn đề này. Một trong những giả thiết được bàn tán nhiều nhất gần đây là virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm ở Vũ Hán, Trung Quốc. Bất chấp nhiều hoài nghi, Trung Quốc và WHO vẫn khẳng định vấn đề điều tra nguồn gốc COVID-19 đang bị chính trị hóa. Theo thông báo của quân đội Úc ADF, cuộc tập trận quân sự giữa nước này với Mỹ tên là Talisman Sabre sẽ diễn ra trong 2 tuần, bắt đầu từ ngày 14 tháng 7 và kết thúc vào ngày 31 tháng 7. Cuộc tập trận sẽ được tổ chức tại một số căn cứ và khu vực huấn luyện quân sự. Trong đó các nội dung tập trận chủ yếu diễn ra ở bang Queensland và ngoài khơi bờ biển phía đông Úc. Cuộc tập trận diễn ra trong bối cảnh căng thẳng giữa Úc và Trung Quốc liên tục bị đẩy lên cao trong thời gian gần đây. Theo Trung tướng Greg Bilton, tham mưu trưởng các hoạt động liên hợp của quân đội Úc cho biết, tham gia cuộc tập trận Talisman Sabre 2020 sẽ có khoảng 17.000 binh sĩ, trong đó có 1.800 quân nhân sẽ đến từ các nước đồng minh và đối tác, bao gồm Mỹ, Canada, Nhật Bản, Hàn Quốc, New Zealand và Anh. Các lực lượng của quân đội Pháp, Ấn Độ và Indonesia sẽ tham gia cuộc tập trận năm nay với tư cách là quan sát viên. Cũng theo thông báo này, quân đội Úc cũng cho biết các lực lượng quốc tế tham gia tập trận sẽ đến nước này theo nhiều đợt, từ đầu tháng 6 đến giữa tháng 7, và thực hiện quy trình cách ly y tế đầy đủ tại các địa điểm do quân đội quản lý. Talisman Sabre là cuộc tập trận quân sự có quy mô lớn nhất trong năm và được tổ chức định kỳ 2 năm một lần giữa các lực lượng của quân đội Australia và Mỹ. Trước đó vào năm 2019, cuộc tập trận Talisman Sabre lần thứ 8 đã được tổ chức với các nội dung tác chiến trên bộ, trên không và trên biển, cùng với nội dung tác chiến trong môi trường đô thị, cơ động lực lượng, đổ bộ và phối hợp hoạt động giữa các lực lượng đặc nhiệm. Thưa quý vị, tại Đài Loan, bất chấp việc bị Trung Quốc liên tục gây áp lực và phải xử lý đại dịch Covid-19 cùng một lúc, Hòn đảo vẫn không quên nhiệm vụ tập trận để nâng cao năng lực phòng thủ. Vào ngày 2 tháng 6 vừa qua, Hải quân Đài Loan đã công bố các bức ảnh thủy quân lục chiến của hòn đảo bắn một tên lửa chống tăng tầm trung trong các cuộc tập trận vào ban đêm.
Hải quân không cung cấp cụ thể ngay diễn ra chính xác. Tuy nhiên, cơ quan này cho biết cuộc tập trận có sự tham gia của các đơn vị liên quan như Lữ đoàn Thủy quân lục chiến số 66 và 99. Những vũ khí như xe tăng M60A3, súng cối 120mm và Humvee cũng tham gia vào cuộc tập trận ở huyện Pinh Tung này. Lữ đoàn Thủy quân lục chiến 66 đóng tại quận Wuhan của thành phố Đào Viên ở rìa khu vực Đại Đài Bắc, trong khi Lữ đoàn 99 đóng tại quận Lâm Viên của thành phố Cao Hùng. Lực lượng này cũng chịu trách nhiệm bảo vệ quần đảo Thái Bình và Đông Sa. Quân đội Đài Loan đã chuẩn bị cho cuộc tập trận bắn đạn thật quy mô lớn Hang Cung lần thứ 37 dự kiến bắt đầu vào tháng tới. Căng thẳng ngoại giao Hàn-Nhật lại một lần nữa bùng nổ mạnh mẽ sau khi bản đồ Thế vận hội Tokyo cho thấy nhóm đạo tranh chấp giữa hai nước được đánh dấu là lãnh thổ Nhật. Lập tức, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết họ đã triệu tập ông Hirohisa Soma, Phó đại sứ Nhật Bản ở Seoul, để yêu cầu chỉnh sửa bản đồ. Trong một cuộc họp báo, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Hàn Quốc Choi Yong-sam cho biết nước này đã lên kế hoạch phản đối mạnh mẽ tuyên bố lãnh thổ phi lý của Nhật Bản đối với Dokko và yêu cầu sửa chữa ngay lập tức. Nhóm đảo được Hàn Quốc gọi là Dokko và Nhật Bản gọi là Takashima, nằm cách bờ biển phía đông Hàn Quốc khoảng 225 km. Hàn Quốc kiểm soát nhóm đảo này, nhưng Nhật Bản cũng tuyên bố chủ quyền. Nhóm đảo này là trọng tâm của cuộc tranh chấp lãnh thổ kéo dài hàng thập kỷ giữa hai nước. Theo bản đồ hiển thị đường đi của đoàn rước đuốc Thế vận hội được Nhật Bản công bố, nhóm đảo được đánh dấu thuộc lãnh thổ Nhật Bản. Tokyo đã từ chối yêu cầu chỉnh sửa bản đồ của Seoul. Chánh văn phòng nội các Katsunobu Kato tuyên bố hôm 2 tháng 6 rằng Takeshima là lãnh thổ vốn thuộc về Nhật Bản theo thực tế lịch sử và luật pháp quốc tế. Chúng tôi không thể chấp nhận sự phản đối của Hàn Quốc. Một số chính trị gia Hàn Quốc kêu gọi tẩy chay Thế vận hội. Phát ngôn viên Choi không nêu chi tiết kêu gọi tẩy chay, nói rằng chính phủ sẽ theo dõi chặt chẽ tình hình, đồng thời phản đối các yêu sách lãnh thổ của Nhật Bản. Thưa quý vị, mới đây phát biểu trong một hội thảo trực tuyến do Viện Nghiên cứu Trung Đông Mỹ tổ chức, Phó trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Dana Stroll khẳng định một số nước ở Trung Đông đang có dấu hiệu muốn thử thách, cố tình tạo sức ép trong quan hệ với Mỹ thông qua hợp tác với Nga, Trung Quốc trên lĩnh vực quốc phòng, an ninh. Bà Stroll thẳng thắn cho rằng lãnh đạo các nước Trung Đông nên cẩn thận vì đến một lúc nào đó, cách hành xử như vậy không chỉ đe dọa quan hệ hợp tác với Mỹ mà còn làm ảnh hưởng tới vấn đề an ninh chủ quyền quốc gia của họ. Phó trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Dana Stroll cho biết, tôi muốn cảnh báo lãnh đạo các nước này rằng tới một lúc nào đó thì cách hành xử như vậy không chỉ đe dọa quan hệ hợp tác với Mỹ mà còn làm ảnh hưởng đến vấn đề an ninh chủ quyền quốc gia. Một quan chức quốc phòng Mỹ mới đây công khai cảnh báo các nước ở Trung Đông đừng cố tình thử thách quan hệ với Mỹ qua việc hợp tác quốc phòng an ninh với Nga và Trung Quốc. Bà Stroll cũng cho biết thêm rằng, đối với các nước Trung Đông, việc lựa chọn thế nào là điều hiển nhiên, vì những gì mà Nga và Trung Quốc có thể mang lại cho những nước này không thể so sánh với những lợi ích mà họ có được từ việc hợp tác với Mỹ. Lầu Năm Góc đã nhiều lần lên tiếng về mối đe dọa nhất định đối với Mỹ từ Nga và Trung Quốc. Trong chỉ dẫn chiến lược an ninh quốc gia, Mỹ xác định Trung Quốc và Nga là những mối đe dọa chính, trong đó Trung Quốc được coi là kẻ địch tiềm tàng chủ yếu của Mỹ. Ngoại trưởng Indonesia mới đây lên tiếng kêu gọi cộng đồng các quốc gia Đông Nam Á ASEAN cần nhanh chóng bổ nhiệm một đặc phái viên về tình hình Myanmar nhằm phối hợp với chính quyền quốc gia này giải quyết tình hình. Được biết, đã hơn một tháng kể từ khi ASEAN và Myanmar đạt được đồng thuận 5 điểm, hiện vấn đề bạo lực tại đây vẫn bế tắc. ASEAN hiện vẫn đang dẫn đầu các nỗ lực ngoại giao trợ giúp Myanmar kể từ khi cuộc đảo chính ngày 1 tháng 2 nổ ra. Kể từ đó đến nay, hàng trăm người đã thiệt mạng do xung đột với lực lượng an ninh, hàng ngàn người đã bị bắt biểu tình mỗi ngày và giao tranh giữa quân đội chính phủ và các lực lượng người dân tộc thiểu số ở biên giới vẫn gia tăng. Có rất ít tiến bộ được ghi nhận kể từ khi cuộc họp cấp cao ASEAN tại thủ đô Jakarta của Indonesia diễn ra vào tháng 4 vừa rồi, nơi ASEAN và chính quyền quân sự đã đạt được sự đồng thuận 5 điểm nhằm giải quyết tình hình. Mới đây, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Indonesia Retno Marsudi nói với các phóng viên báo chí rằng việc bổ nhiệm một đặc phái viên của ASEAN về tình hình Myanmar nên được làm ngay và cần tiếp tục duy trì đối thoại giữa các bên liên quan. Được biết, Chủ tịch và Thư ký Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đang có kế hoạch đến Myanmar vào những ngày sắp tới, nhằm trao đổi và xem xét về sự đồng thuận 5 điểm có được thực thi nghiêm túc hay không. Sự đồng thuận 5 điểm bao gồm chấm dứt bạo lực, đối thoại giữa các bên liên quan, bổ nhiệm đặc phái viên ASEAN về tình hình, tạo điều kiện cho các hoạt động cứu trợ nhân đạo và chấp nhận chuyến thăm của các đặc phái viên. Ngoại trưởng Indonesia nói tiếp trong các cuộc họp báo, những cuộc đối thoại thực chất nên tiếp tục được tiến hành để giải quyết khủng hoảng chính trị như hiện giờ, cũng như khôi phục trở lại nền dân chủ theo như ý nguyện của người dân Myanmar.
Thưa quý vị, cuộc khủng hoảng hầu đạo chính ở Myanmar vẫn chưa chấm dứt khi nhiều vụ đánh bom xảy ra hàng ngày. Các lực lượng dân quân địa phương được thành lập và đối đầu với quân chính phủ trong lúc biểu tình và đình công ở nhiều địa phương làm tê liệt nền kinh tế Myanmar. Trong bối cảnh đó, thì mới đây, chính quyền quân sự Myanmar được cho là đã chuyển bà Suu Kyi và cựu Tổng thống Win Myint tới địa điểm mới trong quá trình quản thúc. Chính quyền thống nhất quốc gia Myanmar do các nghị sĩ dân chủ bị lật đổ thành lập ra tuyên bố hôm 1 tháng 6 rằng chúng tôi nghe từ các nguồn đáng tin cậy rằng Tổng thống Win Myint và cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi đã được chuyển từ nhà riêng đến một địa điểm chưa rõ. Theo ông Kim Muzua, trưởng nhóm luật sư bào chữa cho ông Myint và bà Suu Kyi, cũng xác nhận bà đã thông báo với các luật sư về việc bị đưa tới một địa điểm xa lạ một đêm trước khi trình diện tòa hôm 24 tháng 5. Ông Zhu nói, sau phiên tòa, luật sư không thể liên lạc với bà ấy. Bà Suu Kyi là một lãnh đạo được yêu mến của chúng tôi, nên chúng tôi cực kỳ quan tâm tới sự an toàn của bà từ ngày đảo chính 1 tháng 2 và bây giờ vẫn vậy. Thống tướng Myanmar Min Aung Hlaing hôm 22 tháng 5 cho biết bà Suu Kyi đang ở nhà và vẫn khỏe mạnh. Cố vấn nhà nước Myanmar vài ngày sau trực tiếp ra tòa và tuyên bố đảng Liên minh Quốc gia vì Dân chủ của bà sẽ trường tồn cùng nhân dân. Quý vị thân mến, Đại sứ Hoa Kỳ tại Liên Hiệp Quốc Linda Thomas-Greenfield sẽ thăm biên giới Thổ Nhĩ Kỳ với Syria trong tuần này, trước khi đọ sức với Nga tại Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc về việc gia hạn hoạt động viện trợ nhân đạo xuyên biên giới có khả năng xảy ra. Trong tuần này, Đại sứ Mỹ tại Liên Hiệp Quốc Linda Thomas-Greenfield sẽ thăm biên giới Thổ Nhĩ Kỳ và Syria. Tại đây, bà Thomas-Greenfield sẽ truyền đạt sự ủng hộ mạnh mẽ của Mỹ đối với việc tiếp cận nhân đạo tại Syria và cam kết của Mỹ đối với người dân Syria. Không có gì có thể cấp bách hơn việc tiếp tục cung cấp viện trợ cứu người thông qua cơ chế xuyên biên giới. Điều này càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc gồm 15 thành viên lần đầu tiên cho phép hoạt động viện trợ xuyên biên giới vào Syria từ năm 2014 tại 4 điểm. Năm ngoái, họ đã giảm khả năng tiếp cận một điểm qua lại từ Thổ Nhĩ Kỳ do sự phản đối của Nga và Trung Quốc về việc gia hạn cả 4 điểm. Một cuộc tranh cãi khác có khả năng xảy ra về việc gia hạn nhiệm vụ hoạt động sẽ hết hạn vào ngày 10 tháng 7. Lãnh đạo đối lập Israel đang ngày càng tiến gần hơn tới khả năng lật đổ Thủ tướng Benjamin Netanyahu khi ông đã có thêm một đồng minh mạnh mẽ là Bộ trưởng Quốc phòng Benny Gantz, cũng là lãnh đạo đảng Xanh Trắng. Trong 12 năm cầm quyền, Thủ tướng Benjamin Netanyahu đã tạo ra sự phân cực trong đối nội và đối ngoại. Đối ngoại, ông có uy tín rất cao, nhưng đối nội đang vướng phải các bê bối về tham nhũng. Nếu quyền lực của ông Netanyahu chấm dứt, có thể sẽ dẫn đến nhiều thay đổi về đối nội cho Israel. Còn đối ngoại có lẽ vẫn giữ nguyên, quan hệ với Mỹ sẽ không có nhiều thay đổi. Ông Yair Lapid, một chính trị gia trung hữu, được giao nhiệm vụ thành lập một chính phủ liên minh khi đảng bảo thủ của ông Netanyahu đã thất bại trong nỗ lực tương tự sau cuộc bỏ phiếu bầu Quốc hội vào ngày 23 tháng 3. Ông Lapid có thời gian đến hết ngày 2 tháng 6 phải trình bày kế hoạch cuối cùng. Ông Lapid, 57 tuổi, một cựu người dẫn chương trình truyền hình và là nhà văn, đã đạt được thỏa thuận với đảng cánh hữu của ông Naftali Bennett rằng hai người sẽ chia nhau mỗi người nửa nhiệm kỳ, tức 2 năm làm thủ tướng. Mới đây, ông Lapid thông báo đã đạt được thỏa thuận liên minh với Bộ trưởng Quốc phòng Benny Gantz, cũng là lãnh đạo đảng Xanh Trắng. Theo thỏa thuận, trong chính phủ mới, ông Gantz sẽ giữ nguyên chức Bộ trưởng Quốc phòng hiện tại. Đây được xem là bước tiến dài trong việc thành lập chính phủ mới có thể dẫn đến kết thúc hơn 10 năm cầm quyền của Thủ tướng Netanyahu. Hôm qua ngày 2 tháng 6, ông Isaac Herzog, 60 tuổi, cựu lãnh đạo đảng Lao động đã vượt qua đối thủ của mình là bà Miriam Peretz để trở thành tổng thống thứ 11 của Israel. Sau cuộc bỏ phiếu kín tại Quốc hội với 87 phiếu thuận trên 120 ghế. Ông Herzog sẽ thay thế Tổng thống đương nhiệm Reuven Rivlin, người sẽ kết thúc nhiệm kỳ 7 năm của mình vào ngày 9 tháng 7 tới đây. Năm 2013, chính trị gia Herzog từng tranh vị trí thủ tướng và đã bị đánh bại bởi ông Benjamin Netanyahu, Tổng thống thứ 11 của Israel, xuất thân trong một gia đình chính trị danh tiếng và được biết đến là con trai của ông James Herzog, Tổng thống thứ 6 của Israel, với 2 nhiệm kỳ kéo dài từ năm 1983 đến năm 1993. Cuộc bầu cử tổng thống mới tại Israel diễn ra trong bối cảnh các nhà chính trị nước này đang tiến hành cuộc đàm phán kéo dài 11 giờ với mục đích thành lập một chính phủ liên minh. Chuyển sang một số thông tin về kinh tế. Thưa quý vị, chính phủ Ấn Độ vừa thông báo thâm hụt mậu dịch của nước này trong tháng 5 năm 2021 tiếp tục ở con số cao là hơn 6 tỷ đô la, trong khi số ca nhiễm COVID-19 mỗi ngày có dấu hiệu giảm. Nhưng những hậu quả về kinh tế kéo theo thì theo các nhà kinh tế cần phải một khoảng thời gian lâu nữa mới có thể phục hồi.
Xuất khẩu của Ấn Độ trong tháng 5 2021 đã đạt 32,21 tỷ đô la với các mặt hàng chủ lực là thiết bị cơ khí, dược phẩm, sản phẩm hóa dầu và chế phẩm hóa học. Ở chiều ngược lại, vào tháng 5 2021, Ấn Độ đã nhập khẩu khoảng 38,53 tỷ đô la, phần lớn là các thiết bị y tế, dược phẩm, điều trị COVID-19 và lương thực thực phẩm. Tráp hai con số trên lại với nhau, trong tháng 5 2021, Ấn Độ thâm hụt mậu dịch khoảng 6,32 tỷ đô la, tăng đến hơn 74% so với cùng kỳ năm ngoái. Tháng 5 năm 2020, thâm hụt mậu dịch của Ấn Độ chỉ có khoảng 3,62 tỷ đô la. Được biết hiện nay các ca nhiễm COVID-19 mới mỗi ngày của Ấn Độ đã bắt đầu giảm dần. Tuy nhiên, thời gian qua, các lệnh phong tỏa của chính phủ đã tác động hết sức tiêu cực lên nền kinh tế, khiến tốc độ tăng trưởng giảm và tỷ lệ thất nghiệp liên tục gia tăng. Cơ quan thống kê của Indonesia thông báo lạm phát của nước này trong tháng 5 năm 2021 là 1,68%, cao nhất kể từ tháng 12 năm 2020. Nguyên nhân được cho là do nước này vừa trải qua lễ Eid al-Fitr của người Hồi giáo khiến giá cả hàng hóa tiêu dùng tăng vọt. Mặc dù tỷ lệ lạm phát là 1,68% cao nhất trong 5 tháng trở lại đây, nhưng con số này vẫn thấp hơn so với mức dự đoán trước đó của Ngân hàng Trung ương Indonesia, khi cho rằng có thể dao động từ 2 đến 4%. Trước đó, trong tháng 4, tỷ lệ lạm phát của nước này là 1,42%. Tuy nhiên, nếu không tính giá thức ăn và một số mặt hàng do chính phủ quyết định giá, thì lạm phát của Indonesia trong tháng 5 chỉ là 1,37%. Hiện nay, Indonesia vẫn đang chật vật đối phó với sự quay lại của COVID-19 khi số ca nhiễm mới mỗi ngày đều trên 4.000 ca. Điều này buộc chính phủ phải ban hành nhiều biện pháp phong tỏa nghiêm ngặt, cũng là một số hoạt động sản xuất hàng hóa bị gián đoạn, vô tình đẩy tỷ lệ lạm phát lên. Mới đây, các nhà chức trách Sri Lanka cho biết đã dập tắt thành công tàu chở hóa chất bốc cháy trong vòng 13 ngày qua. Tuy nhiên, sự việc chưa dừng lại tại đó khi nước này phải đối mặt với thảm họa môi trường biển tồi tệ từ trước đến nay. Tàu MV Expressper chở gần 1.500 container, trong đó có 25 tấn axit nitric cùng một số hóa chất, mỹ phẩm khác đã bốc cháy khi đang neo đậu ở ngoài khơi bờ biển phía tây của Sri Lanka vào ngày 20 tháng 5. Qua 13 ngày nỗ lực, lực lượng chức năng Sri Lanka và nhiều nước khác đã dập tắt thành công đám cháy trên con tàu MV Expressper. Tuy nhiên, Sri Lanka phải đối mặt với thảm họa môi trường hàng hải tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ qua. Theo các chuyên gia môi trường, hàng tấn hạt nhựa đã dạt vào bờ biển và các ngư trường của Sri Lanka. Giới chức nước này đã ban hành lệnh cấm đánh bắt cá trong suốt chiều dài 80 km dọc bờ biển, làm ảnh hưởng tới hoạt động của 5.600 thuyền cá. Ngoài ra, hàng trăm binh lính cũng đã được điều động đến để dọn dẹp bờ biển. Tuy nhiên, cơ quan chức năng Sri Lanka lo ngại thảm họa có thể tồi tệ hơn khi 320 tấn dầu trên tàu có khả năng sẽ tràn ra Ấn Độ Dương khi con tàu này đang bắt đầu chìm dần. Hiện đội cứu hộ đang cố gắng kéo con tàu ra khỏi vùng nước sâu hơn trước khi nó chìm hẳn. Nhiều vệt dầu đã xuất hiện gần các bãi biển của Negombo, Sri Lanka, nhưng vẫn chưa xác định được đây có phải là dầu từ con tàu bị cháy hay không. Thưa quý vị, bảo tàng ngày 4 tháng 6 của Hồng Kông tới đây sẽ tạm thời đóng cửa, ngưng phục vụ do chưa được cấp giấy phép tổ chức giải trí công cộng, có khả năng vi phạm các quy định của nhà nước. Hành động này làm dấy lên lo ngại về quyền tự do ngôn luận ở Hồng Kông, khi trước đây lễ canh thức ngày 4 tháng 6 lớn nhất trên thế giới để kỷ niệm cuộc đàn áp vẫn được tổ chức đều đặn. Theo truyền thông địa phương, Bảo tàng Hồng Kông ngày 4 tháng 6 sẽ tạm thời đóng cửa do chưa được cấp phép giải trí công cộng. Bảo tàng này dành để tưởng niệm các nạn nhân bị đàn áp trong quảng trường Thiên An Môn tại Bắc Kinh năm 1989. Nhà quản lý bảo tàng cho biết Cục Vệ sinh Thực phẩm và Môi trường FIHD đã vào kiểm tra sau khi nhận được đơn khiếu nại với cáo buộc địa điểm này hoạt động mà không có giấy phép. Bảo tàng được mở cách đây một thập kỷ và được điều hành bởi Liên minh Hồng Kông hỗ trợ các phong trào dân chủ yêu nước của Trung Quốc. Sau động thái trên, Liên minh sẽ tìm kiếm lời khuyên pháp lý và đóng cửa cho đến khi có thông báo mới. Nhằm bảo đảm sự an toàn của nhân viên và du khách, Liên minh hy vọng người dân Hồng Kông sẽ tiếp tục sáng suốt, linh hoạt và quyết tâm để kỷ niệm ngày 4 tháng 6 tại một thời điểm và địa điểm thích hợp. Hôm thứ Ba 2 tháng 6 vừa qua, Tổng thống Chile Sebastián Piñera cho biết ông sẽ tìm cách xúc tiến dự luật hôn nhân đồng giới, vốn đã ngâm quá lâu ở quốc gia Nam Mỹ có lịch sử bảo thủ trong nhiều năm. Bất chấp việc này đã được cộng đồng LGBT nước này đề xuất rất nhiều lần. Trong một bài phát biểu trước quốc gia, Tổng thống Chile Sebastián Piñera đã tuyên bố ủng hộ hôn nhân đồng giới, lật ngược tình thế ở một quốc gia vốn khá bảo thủ với vấn đề này. Tôi nghĩ chúng ta nên làm sâu sắc thêm giá trị của tự do, bao gồm quyền tự do yêu đương và lập gia đình với những người thân yêu. Đã đến lúc phải đảm bảo quyền tự do này cho tất cả mọi người. Tôi nghĩ đã đến lúc cho người đồng tính kết hôn ở Chile.
Cộng đồng LGBT của Chile từ lâu đã thúc đẩy luật pháp cho phép kết hôn đồng giới. Tuy nhiên, đảng bảo thủ cầm quyền của đất nước đã chậm chạp trong việc đưa ra dự luật tại Quốc hội. Nếu được thông qua dự luật, Chile sẽ cùng với Argentina, Brazil, Colombia, Uruguay và một số vùng của Mexico cho phép kết hôn đồng giới. Thưa quý vị, sau khi đảo chính diễn ra cách đây không lâu, Liên minh châu Phi AU đã đình chỉ tư cách thành viên của Mali, qua đó đe dọa áp đặt các biện pháp trừng phạt nếu một chính quyền dân sự không được khôi phục tại quốc gia này. Mới đây, Liên minh châu Phi AU đã đưa ra quyết định đình chỉ tư cách thành viên của Mali liên quan đến cuộc đảo chính diễn ra cách đây không lâu tại nước này. Trước đó, ngày 24 tháng 5, một số binh sĩ Mali bất mãn về việc cải tổ chính phủ đã bắt giữ Tổng thống Bado cùng Thủ tướng Chính phủ lâm thời Moctaway và đưa đến một doanh trại quân đội ở ngoại ô thủ đô Bamako. Vụ việc này đã làm dấy lên lo ngại về vụ đảo chính thứ hai tại Mali khi chính phủ lâm thời nước này đang trong quá trình kiện toàn nhân sự sau vụ binh biến hồi tháng 8 năm 2020. Ngày 26 tháng 5, hai nhà lãnh đạo trên của Mali đã phải tuyên bố từ chức. Ông Baba Cissé, cố vấn đặc biệt của đại tá Assimi Goïta, một trong hai nhân vật đầu não trong vụ binh biến lật đổ Tổng thống Ibrahim Boubacar Keïta ngày 18 tháng 8 năm 2020. Cho biết hiện các cuộc đàm phán về việc trả tự do cho hai nhà lãnh đạo này và việc thành lập chính phủ mới đang được tiến hành. Tại hội nghị thượng đỉnh ECOWAS diễn ra tại thủ đô Accra của Ghana, các nhà lãnh đạo khối cũng yêu cầu Mali phải tuân thủ cam kết tổ chức cuộc bầu cử tổng thống vào tháng 2 năm 2022, sau thời gian chuyển tiếp kéo dài 18 tháng. Ngoại trưởng Ghana khẳng định Mali phải đảm bảo rằng trong vài ngày tới sẽ lựa chọn một thủ tướng dân sự để thành lập một chính phủ lâm thời mới. Một điều lý thú vừa xảy ra tại nước Nga. Mới đây, một nghệ sĩ có tên là Evgenia Skovat Haybulina lấy cảm hứng từ những lời đe dọa của Tổng thống Nga Vladimir Putin rằng sẽ bẻ răng những kẻ xâm lược. Người nghệ sĩ này đã sử dụng khoảng 500 chiếc răng để tạo ra chân dung của vị Tổng thống này. Mới đây, nghệ sĩ Nga Evgenia Skovat đã dùng khoảng 500 chiếc răng người để tạo ra một tác phẩm chân dung Tổng thống Nga Vladimir Putin. Cô cho biết cô được truyền cảm hứng từ tuyên bố gần đây của ông Putin khi ông hứa sẽ đánh bật răng của những kẻ xâm lược nước ngoài, những kẻ muốn cắn một thứ gì đó của Nga, cụ thể là vùng lãnh thổ Siberia. Để có được số lượng răng cần thiết cho tác phẩm, người nghệ sĩ này đã sử dụng chất thải và các vật liệu khác từ văn phòng nha sĩ địa phương. Dù vậy, cô Skovat vẫn cho rằng những tác phẩm của tôi, ý tưởng của tôi và mọi thứ trên thế giới này đều là tạm thời. Tuy nhiên, để sở hữu bức chân dung độc đáo này, người mua phải bỏ ra mức giá khoảng 2.500 đô la. Cô Skovat cho biết thêm sẽ quyên góp một nửa số tiền kiếm được cho các quỹ từ thiện ở Siberia. Một thông tin có thể làm giảm cái nóng của mùa hè, thưa quý vị. Cư dân tòa chung cư Ambassador Gardens ở London, Anh đang được tận hưởng làn nước ấm áp trong bể bơi giữa trời đầu tiên trên thế giới. Bể bơi Skypool được đặt ở độ cao hơn 30 mét, nối liền hai tòa nhà trong khu phố Nine Elms, phía nam London, nơi giá trung bình của một căn hộ tăng lên tới 1 triệu đô la Mỹ vào năm 2020. Bể bơi đã bắt đầu mở cửa cho cư dân từ ngày 19 tháng 5. Công ty kiến trúc Arup Associates là đơn vị đứng sau công trình nhà hát Opera ở Sydney, đã phối hợp cùng với các kỹ sư và nhà thiết kế bể cá của các công ty khác để hoàn thành bể bơi Skypool ở Anh. Bể bơi có những vị trí dày tới 30 cm, chứa được 375 tấn nước. Bể bơi sâu 3 m, dài 24 m và hoàn toàn trong suốt nên trông siêu thật, đặc biệt khi nhìn từ bên dưới, giống như mọi người đang bơi trên bầu trời. Trong khi đó, những người bơi trong hồ có cảm giác đang lơ lửng và có thể ngắm nhìn đường phố bên dưới trong lúc bơi. Hồ bơi cũng có một chế độ ánh sáng khác nhau. Khu vực sân thượng bên ngoài hồ bơi có spa, quầy bar và nhà kính trồng cây cam. Skypool dự kiến mở cửa vào mùa hè năm 2020 nhưng bị trì hoãn vì đại dịch Covid-19. Việc xây dựng bể bơi đã được hoàn thiện trong một thập kỷ. Sau khi được chế tạo ở bang Colorado, Mỹ, bể bơi được chuyển đến Texas trước khi vận chuyển qua Đại Tây Dương tới Anh. Tại Malaysia, vừa qua, hai chú gấu trúc khổng lồ Liang Liang và Xing Xing đã chào đón một chú gấu con khác về với gia đình của chúng tại vườn thú quốc gia Malaysia. Liang Liang đã hạ sinh chú gấu con một cách an toàn tại Trung tâm Bảo tồn Gấu trúc khổng lồ. Giới tính của thành viên mới đến nay vẫn chưa được xác định. Cục Công viên Quốc gia và Động vật hoang dã cho biết sự ra đời của chú gấu trúc khổng lồ thứ ba này là một cột mốc quan trọng khác trong nỗ lực bảo tồn của vườn thú, theo thỏa thuận bảo tồn quốc tế gấu trúc khổng lồ Malaysia-Trung Quốc được ký kết vào năm 2012. Thông tin thú vị vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.